Các triết gia, hãy ngừng quan tâm đến ý kiến của người khác. Marcus Aurelius phải đối mặt với nhiều thách thức khi trở thành hoàng đế La Mã, từ việc cai trị một đế chế rộng lớn cho đến giải quyết chiến tranh và đấu tranh cá nhân. Một khó khăn cụ thể mà ông viết trong tác phẩm suy ngẫm của mình là việc đối phó với những người khó tính. Hàng ngày, ông phải đối phó với những người vô ơn, không tử tế, kiêu ngạo, không trung thực, đố kỵ, vân vân. Marcus Aurelius cũng là một người theo chủ nghĩa khắc kỷ tận tụy. Triết lý Hy Lạp cổ đại này đã giúp ông đối diện với những trải nghiệm khó chịu bằng cách tập trung vào điều gì nằm trong tầm kiểm soát của bản thân, thay vì buồn bực vì ý kiến hay sự ghét bỏ của người khác. Ông đã viết, ai đó khinh thường tôi. Đó là vấn đề của họ. Còn tôi, không làm hay nói điều gì đáng khinh, ai đó ghét tôi. Đó là việc của họ. Còn việc của tôi, kiên nhẫn và vui vẻ với tất cả mọi người, kể cả họ, sẵn sàng chỉ ra sai lầm của họ. Không phải với thái độ cay độc, hay để thể hiện sự tự chủ của bản thân, mà là một cách trung thực và ngay thẳng. Kết thúc trích dẫn, biết quan tâm và để ý đến người khác là điều thiết yếu để xây dựng một xã hội dễ chịu và vận hành tốt. Việc để tâm đến nhu cầu và sự an vui của người khác rất quan trọng, bởi sau cùng, con người phụ thuộc lẫn nhau, cần có nhau để tồn tại và phát triển. Tuy nhiên, cũng có lúc ta trở nên quá bận tâm đến suy nghĩ và hành động của người khác đến mức chính điều đó trở thành nguồn gốc gây đau khổ không dứt. Có thể cảm thấy tổn thương sâu sắc trước quan điểm chính trị của ai đó, hoặc cảm thấy bị xúc phạm khi một người nói điều không hay về mình, hay cư xử trái ngược với những giá trị mình coi trọng. Marcus Aurelius, một người theo chủ nghĩa khắc kỷ, không để mình bị tổn thương bởi suy nghĩ và hành động của người khác, vì ông tin rằng điều đó sẽ cản trở khả năng sống đức hạnh. Dù là người quyền lực nhất thời đó, ông vẫn ý thức rằng quyền lực của mình có giới hạn, thậm chí không thể kiểm soát được suy nghĩ và hành vi của những người thân cận bên cạnh. Ông nhận ra rằng cảm giác tổn thương vì những điều nằm ngoài tầm kiểm soát là điều vô lý. Ngày nay, việc bị tổn thương bởi ý kiến và hành động của người khác vẫn là cuộc đấu tranh phổ biến. Đặc biệt trong một thế giới phân cực như hiện tại. May mắn thay, các triết gia xưa đã để lại nhiều hiểu biết giá trị, có thể giúp bảo vệ tâm trí khỏi sự độc hại, thiển cận và ngu ngốc từ người đời. Video này sẽ khám phá lý do vì sao không nên quá bận tâm đến suy nghĩ của người khác theo góc nhìn của các triết gia. Nếu muốn ủng hộ Hồ Nhật Khiết Ennun, bạn có thể tham khảo các đầu sách mà tôi dùng làm cho video này. Ngoài ra, hãy theo dõi Facebook và Instagram để cập nhật thêm thông tin và trích dẫn. Cảm ơn và hy vọng bạn sẽ thích video này. Diogenes of Sinope, Diogenes xứ Sinope, là một triết gia theo chủ nghĩa Cynic cổ đại của Hy Lạp, sống trong một cái thùng và tránh xa của cải vật chất. Vào ban ngày, ông đi dạo quanh chợ với chiếc đèn lồng trên tay, tuyên bố rằng ông đang tìm kiếm một con người, ý ông là một người trung thực, trái ngược với những người xung quanh mà ông coi là không trung thực và phi lý. Diogenes nổi tiếng là người hoàn toàn coi thường các quy ước xã hội. Ông không quan tâm đến việc tìm kiếm địa vị và tiền bạc mà mọi người đang theo đuổi. Ông không quan tâm đến việc trông đẹp trong mắt người khác. Mọi người gọi ông là một con chó vì ông cư xử giống như một con chó và khen ngợi đức tính của một con chó. Chó ăn và làm tình ở nơi công cộng, đi chân trần và ngủ bất cứ nơi nào chúng muốn. Chúng không biết xấu hổ. Diogenes thích sự trơ tráo của loài chó, điều đó khiến họ trở nên chân thực và không giả tạo như ông tin rằng hầu hết mọi người đều như vậy. Chó thường không quan tâm đến việc mọi người nghĩ gì về chúng. Bạn đã bao giờ thấy một con chó cảm thấy xấu hổ sau khi ị ra giữa đường chưa? Bạn đã bao giờ thấy một chú chó cảm thấy bị xúc phạm vì ai đó cười nhạo nó chưa? Một con chó có bị ảnh hưởng bởi quan điểm chính trị của con người không? Không hề. Một con chó chỉ đơn giản là chó, không làm mọi thứ trở nên phức tạp hơn, không liên quan đến tất cả những ý tưởng và quy tắc do con người tạo ra. Những nhà hoài nghi, Cynic, là một giáo phái của sự dửng dưng. Việc họ phớt lờ của cải vật chất, địa vị và ý kiến của người khác nằm ở trung tâm triết lý sống của họ, nếu bạn có thể gọi đó là triết lý. Bởi họ tin rằng, chính khi không bị ràng buộc bởi những thứ đó, con người mới tìm thấy hạnh phúc đích thực. Bạn không nên quan tâm đến ý kiến của người khác vì nếu bạn quan tâm, những người này sẽ có quyền lực đối với bạn. Sự dửng dưng sâu sắc của Diogenes, vì thế, đã khiến ông trở nên bất khả chiến bại. Ông thậm chí chẳng mảy may bận tâm đến việc Alexander Đại Đế nghĩ gì về mình, điều này thật gây sốc, nhất là khi xung quanh một người quyền lực như vậy luôn đầy những kẻ nịnh bợ cúi đầu, lấy lòng. Giờ hãy cùng chuyển sang một triết gia khác, người cũng tin rằng, ta không nên quá bận tâm đến việc người khác nghĩ gì. Arthur Schopenhauer. Nếu lắng nghe những người xung quanh, đặc biệt là mẹ mình, Arthur Schopenhauer sẽ không bao giờ trở thành triết gia bi quan vĩ đại mà mọi người ngưỡng mộ ngày nay. Mẹ ông chỉ trích thế giới quan bi quan của ông,
Và có lần, bà đã viết rằng ông ấy khó chịu và không thể chịu đựng được và cực kỳ khó chịu. Trớ trêu thay, những ý tưởng đen tối, bi quan của ông, mà mẹ ông ghét cay ghét đắng, sau này lại khiến ông được ngưỡng mộ đến vậy. Ông đã tạo ra một triết lý vẫn có sức thuyết phục với mọi người ngày nay bằng cách duy trì sự chân thực. Bất cứ khi nào tôi đọc nghiên cứu về chủ nghĩa bi quan của Schopenhauer, tôi đều bật cười vì quan điểm khốn khổ nhưng sáng suốt của ông về cuộc sống. Từ góc nhìn của mình, vị triết gia người Đức nói thẳng như nó vốn là, ông không tô hồng bất cứ điều gì. Ông lý giải một cách đầy lý trí vì sao thế giới này đáng ghét, và vì sao việc không tồn tại có lẽ lại tốt hơn cho chúng ta. Tương tự như quan điểm của Phật giáo, Schopenhauer cho rằng đời là bể khổ. Chính vì động lực phi lý này, thứ ông gọi là ý chí muốn sống mà chúng ta bị kết án phải trải qua một sự khao khát không bao giờ thỏa mãn. Thứ thường mang theo những ham muốn chẳng mấy lý trí. Một trong những nỗ lực này là cố gắng được người khác đánh giá cao, điều mà Schopenhauer coi là điểm yếu đặc biệt của bản chất con người. Ông chỉ ra rằng khuynh hướng quan tâm quá nhiều đến ý kiến của người khác mang lại nhiều bất hạnh hơn là hạnh phúc. Đúng là, sự tán thành của người khác có thể mang lại một nụ cười trong chốc lát, nhưng cái giá phải trả là sự bình yên trong tâm trí và tính độc lập. Rốt cuộc, việc gây ấn tượng với mọi người cần có nỗ lực. Và chúng ta càng quan tâm đến điều đó thì chúng ta càng phụ thuộc vào ý kiến của họ. Hơn nữa, Schopenhauer lập luận rằng sự xác thực mà chúng ta tìm kiếm thường vô căn cứ vì mọi người thường là những người phán đoán kém. Tôi trích dẫn. Cách duy nhất để chấm dứt sự điên rồ phổ quát này là phải nhìn rõ rằng, nó thật sự điên rồ. Và điều đó có thể thực hiện được nếu ta nhận ra một sự thật rằng, phần lớn những ý kiến trong đầu con người thường là sai lầm, lệch lạc, đầy ngộ nhận và vô lý, nên tự bản thân chúng không xứng đáng để bận tâm. Hơn nữa, ý kiến của người khác trên thực tế hiếm khi có ảnh hưởng thực sự và tích cực đến ta trong phần lớn những tình huống và sự việc trong đời. Kết thúc trích dẫn. Bây giờ, chúng ta hãy chuyển sang triết gia tiếp theo, người tin rằng chúng ta không nên quá coi trọng ý kiến của người khác. Epictet. Một lần, Epictet gặp một người đàn ông nghèo đang cố gắng thuyết phục những người xung quanh rằng anh ta không đáng bị thương hại. Người đàn ông ấy cố gắng giải thích rằng, mọi người đang thương hại anh ta vì những điều không nên thương hại như sự nghèo khổ hay địa vị thấp, vì những điều đó không phải là xấu, nhưng Epictet nhanh chóng chỉ ra, cố gắng thuyết phục người khác về điều gì là tốt hay xấu là việc làm vô ích. Ngay cả Zeus còn không làm được điều đó, thì sao anh lại cố làm? Thực ra, điều người đàn ông ấy mong muốn là người khác có cái nhìn tốt hơn về anh ta, và nếu không thể khiến họ ngừng thương hại anh vì sự nghèo túng và địa vị thấp, thì có lẽ giả vờ như mình là người giàu có địa vị sẽ giúp anh ta giành được sự chấp nhận, nhưng Epictet nhắc nhở anh ta rằng, để tạo ra cái vỏ bọc ấy, anh phải mượn một đống nô lệ, sắm vài món đồ xa xỉ và thường xuyên khoe khoang, anh phải đóng vai một người giàu sang, ăn uống và giao du với giới thượng lưu, bắt chước phong cách của họ, tất cả chỉ để tránh bị thương hại và coi thường. Cuối cùng, Epictet giải thích cho anh ta thấy sự phi lý trong việc cố gắng thuyết phục người khác, trong khi chính bản thân mình còn chưa thuyết phục được, bởi vì chỉ có mình anh mới là người có thể kiểm soát được quan điểm, mục tiêu và thái độ sống của chính mình. Cách duy nhất để chấm dứt đau khổ vì đau đớn và hỗn loạn, trong trường hợp này, là khi mọi người coi thường anh ta, là từ bỏ những thứ nằm ngoài phạm vi mục đích đạo đức, nói cách khác, nằm ngoài tầm kiểm soát của anh ta, và gạt chúng sang một bên. Epictet đã nói với người đàn ông. Vậy, ý kiến của người khác về anh thuộc về loại điều gì? Thuộc về những điều nằm ngoài tầm kiểm soát đạo đức và ý chí của anh, và vì thế, nó có ý nghĩa gì với anh không? Không gì cả. Kết thúc trích dẫn. Những gì mọi người làm và nghĩ về cơ bản không nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, và theo Epictet, những điều như vậy không nên là mối quan tâm hàng đầu. Quan điểm của nhà triết học khắc kỷ có giá trị trong xã hội ngày nay, đặc trưng bởi sự phẫn nộ, con người dễ nóng giận và thiếu sự khoan dung đối với người khác. Mọi người đang đấu tranh với nhau, thường là ẩn danh, vì những quan điểm khác nhau. Một số người tìm cách áp đặt quan điểm của mình lên người khác, một số thì lăng mạ và nói xấu, và những người khác lại cảm thấy bị tổn thương sâu sắc bởi những ý tưởng của đối thủ chính trị. Nhưng hãy nhìn nhận thực tế, chúng ta có đang lãng phí thời gian không? Nhà triết học tiếp theo rất đam mê sự không tuân thủ và theo đuổi con đường đích thực của mình. Ralph Waldo Emerson. Ralph Waldo Emerson là một triết gia siêu việt người Mỹ, còn được biết đến là người bảo vệ chủ nghĩa cá nhân và tư duy phản biện. Bài luận Tự lực cánh sinh của ông kêu gọi mọi người hãy tin tưởng vào bản thân khi lựa chọn con đường của mình. Theo Emerson, chúng ta nên tránh tuân theo những phán đoán và kỳ vọng của người khác, vì việc coi trọng quá mức ý kiến của người khác sẽ ngăn cản chúng ta sống thật. Emerson nói, bắt chước là tự sát, ý nói rằng khi sao chép người khác và tuân theo các chuẩn mực xã hội, chúng ta giết chết cá tính và tiềm năng độc đáo của mình. Ông tin rằng mỗi cá nhân đều sở hữu một ánh sáng chỉ đường bên trong độc đáo,
Một giọng nói bên trong cho chúng ta biết nên đi đâu. Emerson coi tiếng nói bên trong là tia lửa thiêng liêng, hay linh hồn siêu việt, đại diện cho Chúa bên trong chúng ta. Đối với ông, tự lực có nghĩa là ưu tiên sự hướng dẫn bên trong này hơn là ý kiến của người khác. Mỗi cá nhân đều có những trải nghiệm riêng biệt mà chỉ họ mới có thể hiểu trọn vẹn, vì kế hoạch thiêng liêng được thiết kế riêng cho cuộc sống của mỗi người. Ông viết, hãy tin vào chính mình, mỗi trái tim đều ngân lên theo sợi dây sắt ấy, hãy chấp nhận vị trí mà sự an bài thiêng liêng đã dành cho bạn, cộng đồng của những người cùng thời, và mối liên kết giữa các sự kiện trong cuộc đời. Kết thúc trích dẫn. Giống như Schopenhauer, Emerson tin rằng quan điểm của mọi người thường thay đổi và được hình thành bởi các yếu tố hời hợt, khiến chúng không đáng tin cậy. Ông viết rằng chúng được mặc vào và cởi ra tùy theo gió thổi và sự chỉ đạo của tờ báo. Thay vì bị ném xung quanh bởi những ý kiến thường vô căn cứ, hời hợt và nhất thời của người khác, tốt hơn hết là phát triển sức mạnh bên trong và tin tưởng vào tiếng nói của chính mình. Chúng ta nên vượt lên trên dư luận. Hãy để người khác là cừu. Nói về loài cừu, chúng ta sẽ kết thúc video này bằng một triết gia khác, một người ngưỡng mộ Emerson, người cũng coi trọng tính xác thực và khinh thường tâm lý bầy đàn. Friedrich Nietzsche. Ý tưởng về siêu nhân, hay Supermans, của Friedrich Nietzsche thúc giục chúng ta vượt lên trên sự tầm thường và tạo ra các giá trị của riêng mình. Người siêu việt thoát khỏi các chuẩn mực xã hội, đạo đức thông thường và tâm lý đám đông. Trong Zarathustra đã nói như thế, Thus spoke Zarathustra, Nietzsche so sánh nhân loại với một sợi dây căng ngang qua vực thẳm, một sự giao thoa nguy hiểm từ thú dữ thành siêu nhân. Hành trình này đòi hỏi lòng can đảm, khả năng tự vượt qua và từ bỏ những tiện nghi khiến chúng ta bị ràng buộc vào sự tuân thủ. Giống như những con cừu được thuần hóa, quần chúng bám vào sự an toàn, chủ nghĩa tiêu dùng và lý tưởng nhóm ngăn cản cá nhân phát triển và trở thành chính mình. Như Nietzsche đã dự đoán, nhiều người ngày nay đã trở thành những người mà ông gọi là những người cuối cùng. Họ chủ yếu bận rộn tìm kiếm những thú vui ngắn hạn và cuộc sống của họ chẳng có ý nghĩa gì. Ở thời đại của chúng ta, con người dường như bị các tập đoàn điều khiển, ra lệnh cho họ phải thích và tiêu thụ những gì, điều này khiến nhiều người cảm thấy trống rỗng. Cách chữa trị cho sự trống rỗng này luôn là tiêu thụ nhiều hơn. Theo Nietzsche, để ngăn chặn chủ nghĩa hư vô, người ta phải thoát khỏi bầy đàn và mở ra con đường liên tục hoàn thiện và tự vượt qua, con đường đích thực của siêu nhân. Tất nhiên, giống như bất kỳ ai dám khác biệt, người ta có thể mong đợi sự chế giễu, tức giận, thương hại, khinh thường và bị hiểu lầm, mà như các triết gia như Epictet và Schopenhauer đã chỉ ra, đó là cái giá phải trả cho một cuộc sống tốt đẹp hơn. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích và muốn hiểu sâu hơn về những tư tưởng được chia sẻ, hãy mua sách gốc qua đường link trong phần mô tả. Đây là cách vừa ủng hộ tác giả, vừa đầu tư cho hành trình trưởng thành nội tâm của chính bạn. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng những nội dung sâu sắc và gợi mở. Cảm ơn các bạn đã xem.